Đầu tháng 1 năm 2026 tại bang Texas, Elon Musk, người đàn ông giàu nhất hành tinh, đã nói về một thứ mà ông ấy gọi nó là cơn sóng thần siêu thanh. Không phải 10 năm, 20 năm nữa, mà là ngay bây giờ. Cơn sóng thần siêu thanh nó đang lao vào chúng ta. Elon Musk tuyên bố, trí tuệ nhân tạo tổng quát AGI, một thứ trí tuệ có thể làm mọi việc như con người, thậm chí là tốt hơn. Nó sẽ xuất hiện vào đầu năm 2026, tức là ngay năm nay. Một tuyên bố có phần sốc và choáng váng, bởi vì chúng ta thấy trí tuệ con người là kết quả của hàng triệu năm tiến hóa. Từ con vượn cầm đá đến con người cầm smartphone, đó là một hành trình hàng triệu, hàng tỷ năm. Vậy mà Elon Musk tin rằng những cỗ máy vô tri chỉ mới bập bẹ, biết vẽ tranh, biết làm thơ, biết giải toán cách đây vài năm, nó sẽ đuổi kịp và vượt qua hàng triệu năm tiến hóa chỉ trong một vài tháng tới. Ông ấy dựa vào đâu để nói như vậy? Ông ấy dựa vào một siêu máy tính mà công ty của ông ấy vừa xây dựng. Siêu máy tính này giống như một bộ não khổng lồ được kết nối bởi 100.000 con chip mạnh nhất thế giới. Nó ngốn điện bằng cả một thành phố. Elon Musk tin rằng chỉ cần đủ điện, đủ dữ liệu thì bộ não này sẽ hoạt động và bùng nổ về trí tuệ. Nhưng ở đây, chúng ta thử đặt một dấu hỏi lớn, một dấu hỏi mà Musk có lẽ đang cố tình lờ đi. Đó là vấn đề về thức ăn cho AI. AI học từ đâu? Từ Internet, từ sách vở, từ bài báo mà con người chúng ta tạo ra suốt nhiều năm qua. Nhưng nguồn thức ăn này đang dần cạn kiệt. AI đã đọc hết sách, nó đã xem hết các trang web và giờ đây nó bắt đầu phải học từ chính những dữ liệu do các AI khác tạo ra. Điều này giống như việc bạn photocopy một tờ giấy rồi lại lấy bản photo đó đi photo lại nhiều lần. Lần 1, lần 2 thì còn rõ. Đến lần thứ 100, tờ giấy sẽ chỉ còn là những vệt đen nhoè nhoẹt. Giới khoa học gọi đây là hiện tượng sụp đổ mô hình. Nếu AI chỉ học từ AI, nó sẽ ngày càng ngu đi, ngày càng hoang tưởng chứ không thể thông minh hơn. Vậy nên, khi Musk nói năm 2026 sẽ có một siêu trí tuệ, đó là một canh bạc. Một canh bạc mà ông ấy đặt cược toàn bộ uy tín của mình vào trong đó. Có thể chúng ta sẽ có một cỗ máy tính toán cực nhanh, giải toán cực giỏi. Nhưng để nó có tư duy, có nhận thức như một con người vào năm nay, e rằng đó là một giấc mơ quá sớm. Lời tuyên bố thứ hai của Elon Musk còn rùng rợn hơn. Trong 3 năm tới, robot sẽ phẫu thuật giỏi hơn cả bác sĩ. Theo cách giải thích của Elon Musk thì khi bạn nằm trên một bàn mổ, xung quanh sẽ không có ai. Chỉ có một con robot hình người, tay nó cầm dao mổ. Nó sẽ không bao giờ run rẩy, không bao giờ mệt mỏi. Và nó thuộc lầu mọi cuốn sách y khoa hàng đầu trên thế giới. Nghe thì rất thuyết phục, vì máy móc luôn chính xác hơn con người. Nhưng hãy nhìn vào thực tế để thấy, tuyên bố của Elon Musk cần phải suy nghĩ lại. Elon Musk chính là người đã hứa về xe tự lái từ năm 2016. Ông ấy nói chiếc xe sẽ tự di chuyển mà bạn không cần chạm vào vô lăng. Thế nhưng kết quả lại chẳng mấy khả quan. Đến nay sau 10 năm, những chiếc xe Tesla thỉnh thoảng vẫn đâm vào giải phân cách, vẫn ngập ngừng khi gặp trời mưa to hay phanh gấp vì nhìn nhầm cái bóng cây là người đi bộ. Lái xe trên đường, nếu sai, bạn có thể phanh lại. Nhưng phẫu thuật trên cơ thể người, nếu sai thì không bao giờ có cơ hội. Cơ thể con người không phải là một cỗ máy lắp ráp theo quy trình chuẩn. Với một khối u, một bác sĩ giỏi không chỉ là người biết cắt ở đâu mà là người biết cắt khi nào và khi nào không nên cắt. Đó là trực giác, đó là cảm nhận. Đó là thứ mà được đúc kết từ thực tiễn, có cả thành công và có cả thất bại. Liệu một robot AI học từ những dữ liệu số có thể hiểu được sự mong manh của sự sống không? Hay nó sẽ lạnh lùng cắt bỏ một phần cơ thể chỉ vì thuật toán tính ra tỷ lệ thành công là 51%? Chắc chắn, robot sẽ hỗ trợ bác sĩ rất tốt. Nhưng để robot thay thế hoàn toàn bác sĩ trong 3 năm nữa, rất khó nói, nếu không muốn nói là điều không thể. Và đây, chúng ta đến với phần gây sốc nhất. Elon Musk đã nói, tiền bạc sẽ trở nên lỗi thời. Theo logic của ông, khi robot làm hết mọi việc từ trồng lúa, xây nhà đến sản xuất điện thoại, thì chi phí tạo ra của cải sẽ rẻ như cho. Hàng hóa nhiều đến mức bạn muốn gì thì có nấy. Lúc đó chúng ta không cần tiền nữa. Chúng ta sẽ sống trong một xã hội hậu khan hiếm. Làm việc sẽ chỉ là một sở thích, giống như việc bạn đi đá bóng cuối tuần mà thôi. Nghe thì như thiên đường, một xã hội cộng sản nguyên thủy thời công nghệ cao, nhưng quá khó để có thể đạt được. Nếu có, chắc chỉ có trong tưởng tượng.
trên bản giấy mà thôi. Tiền bạc về bản chất không chỉ là phương tiện trao đổi. Tiền là quyền lực. Tiền là thước đo xem ai có quyền phân phối tài nguyên. Nếu ngày mai tiền không còn ý nghĩa thì quyền lực sẽ thuộc về ai? Quyền lực sẽ thuộc về người nắm giữ những con robot. Trong một thế giới mà Elon Musk và vài tỷ phú công nghệ khác sở hữu hàng tỷ con robot, họ sản xuất ra thức ăn, làm ra quần áo, xây dựng nhà cửa. Họ phát cho chúng ta dùng miễn phí. Nghe thì sướng đấy. Nhưng lúc đó chúng ta là gì? Chúng ta có còn là con người tự do, làm việc để kiếm sống và tự quyết định vận mệnh của mình hay không? Hay chúng ta trở thành những thú cưng được nuôi dưỡng trong một cái lồng kính khổng lồ của các tập đoàn công nghệ? Và còn một điều đáng sợ hơn, đó là giai đoạn chuyển giao. Vậy từ bây giờ cho đến cái ngày thiên đường đó sẽ có một khoảng thời gian là địa ngục. Đó là khi robot bắt đầu lấy đi công việc của hàng triệu người, từ tài xế, công nhân đến lập trình viên kế toán. Nhưng giá cả hàng hóa chưa kịp giảm và phúc lợi xã hội chưa kịp thay đổi. Lúc đó, hàng triệu người sẽ thất nghiệp. Họ không có tiền, nhưng họ vẫn phải ăn, vẫn phải trả tiền thuê nhà, vẫn phải nuôi con ăn học. Vậy ai sẽ nuôi họ trong 5 năm, 10 năm chuyển giao đó? Hay họ sẽ bỏ lại bị nghiền nát dưới bánh xe của cơn sóng thần siêu thanh này? Elon Musk nói về đích đến tươi đẹp, nhưng ông ấy không nói về cây cầu gãy mà chúng ta phải bước qua để đi đến đó. Và thường thì trong các cuộc cách mạng công nghiệp, những người ngã xuống vực thẳm chính là những người lao động bình thường, những người dân chân chất. Elon Musk là một thiên tài, chúng ta không phủ nhận điều đó. Nhưng thiên tài thường đi kèm với sự xa rời thực tế. Ông ấy nhìn thế giới từ trên đỉnh của kim tự tháp, nơi mà mọi thứ chỉ là những bài toán tối ưu. Nhưng chúng ta, những người đang sống ở mặt đất, chúng ta cần nhìn nhận mọi thứ một cách thực tế hơn. Và bây giờ, nếu các bạn nghĩ rằng viễn cảnh mất việc làm hay xã hội robot cai trị đã là điều tồi tệ nhất thì chưa hẳn đâu. Bởi vì Elon Musk vừa dội thêm một gáo nước lạnh vào chính bức tranh tương lai mà ông ấy đã vẽ ra. Trong khi ông ấy nói về sự thịnh vượng, về kỷ nguyên không lo cơm áo gạo tiền, thì ngón tay ông ấy lại gõ lên mạng xã hội X một dòng trạng thái ngắn ngủi nhưng nặng tựa ngàn cân. Chiến tranh là không thể tránh khỏi, 5 năm, tối đa là 10 năm. Nếu chúng ta sâu chuỗi lại các sự kiện, thì thấy Elon Musk không nói về những cuộc xung đột nhỏ lẻ. Ông ấy đang nhìn vào bàn cờ địa chính trị toàn cầu với đôi mắt của một người nắm giữ công nghệ tối thượng. Nhiều chuyên gia phân tích, bình luận quốc tế thì cho rằng ông ấy ám chỉ Đài Loan, Ukraine hay chảo lửa Trung Đông. Nhưng nếu nhìn ở nguyên nhân sâu xa hơn, đáng sợ hơn, thì đó là cuộc chạy đua giành giật siêu trí tuệ nhân tạo. Lịch sử đã chứng minh, khi một công nghệ mới ra đời sẽ làm thay đổi cán cân quyền lực trên toàn thế giới. Sự ra đời của thuốc súng hay bom nguyên tử đã cho thấy điều đó. Chiến tranh luôn nổ ra để tranh giành quyền kiểm soát công nghệ mới đó. Và như vậy, quốc gia nào nắm giữ được siêu trí tuệ nhân tạo, quốc gia đó sẽ cai trị thế giới. Họ sẽ có vũ khí tối thượng, có nền kinh tế tối thượng. Và các cường quốc khác, họ có chịu ngồi yên để nhìn đối thủ của mình đang làm mưa làm gió. Khi AI, trí tuệ nhân tạo tham chiến, các quy tắc cũ về chiến tranh, về sử dụng vũ khí hạt nhân sẽ lập tức bị phá vỡ. Máy móc sẽ đưa ra những quyết định nhanh hơn con người. Một sai lầm nhỏ của thuật toán có thể kích hoạt dây chuyền hủy diệt mà không một vị tổng thống, một người nào có thể nhấc kịp điện thoại lên để ngăn cản. Đây chính là nghịch lý tàn khốc của Elon Musk. Một tay ông ấy thúc đẩy công nghệ phát triển với tốc độ nhanh như ánh sáng. Ông ấy hứa hẹn về một thiên đường vật chất, nhưng tay kia, ông ấy lại chỉ vào chiếc đồng hồ đếm ngược của ngày tận thế và cảnh báo rằng chính tốc độ đó sẽ khiến chiếc xe đua của nhân loại lao xuống vực thẳm chiến tranh. Thưa các bạn, tôi không làm video này để gieo rắc nỗi sợ hãi. Tôi làm video này để chúng ta ngừng ngây thơ. Đừng nghĩ rằng AI, trí tuệ nhân tạo chỉ là một công cụ để chatbot, để vui vẻ, hay một phần mềm vẽ tranh để giải trí. Nó đang được những người quyền lực nhất trên thế giới xây dựng để thay thế nền tảng của nền kinh tế hiện tại. Điều chúng ta cần làm bây giờ không phải là ngồi lo tiền sẽ mất giá, mà là phải tự trang bị cho mình những thứ mà máy móc khó có thể thay thế nhất. Đó là tư duy phản biện, là cảm xúc con người, là sự kết nối giữa người với người. Bởi vì dù máy móc có thông minh đến đâu, có khéo léo đến đâu, nó cũng không bao giờ có được linh hồn. Và trong một thế giới tràn ngập những cỗ máy lạnh lùng,
thì tình người sẽ trở thành thứ tài sản quý giá nhất và khan hiếm nhất. Có thể cơn sóng thần đang đến, nhưng nếu chúng ta biết cách đóng con tàu của riêng mình, chúng ta sẽ lướt trên ngọn sóng đó thay vì bị nó nhấn chìm.